Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn về cách khôi phục tin nhắn Zalo đã xóa trên điện thoại. Để khôi phục tin nhắn trên Zalo, trước tiên bạn cần thực hiện các bước sao lưu tin nhắn. Nhờ tính năng sao lưu và đồng bộ mà các bạn có thể truy cập tin nhắn trên thiết bị khác nhau và các bạn đăng nhập tài khoản Zalo của các bạn rất dễ dàng. Thì để khôi phục tin nhắn Zalo đã xóa trên điện thoại thì các bạn làm thêm các bước như sau. Bước 1 là các bạn là mở ứng dụng Zalo, sau đó các bạn nhấn vào chữ thêm. Bước 2 là các bạn nhấn biểu tượng của bánh răng. Sau đó là các bạn là chọn sao lưu và đồng bộ tin nhắn. Bước 3 là các bạn là bấm vào chọn sao lưu và đồng bộ ngay. Thường tin nhắn đã xóa thì các bạn có thể khôi phục lại ngay lập tức trong thời gian là 5 giây. Nhưng khi sao lưu và đồng bộ ngay sẽ giúp cho các bạn là giữ được tin nhắn gần nhất được sao lưu sau khi xóa trong khoảng thời gian là 1 ngày. Sau đó tin nhắn sẽ tự động sao lưu. Như vậy mình đã giới thiệu cho các bạn đầy đủ và chi tiết về cách phục hồi tin nhắn đã xóa trên Zalo của điện thoại và các bạn thực hiện tại nhà một cách rất dễ dàng. Cảm ơn các bạn theo dõi video. Chúc các bạn luôn dồi dào sức khỏe. Xin chân thành cảm ơn các bạn rất nhiều và trân trọng kính chào.